Chào mọi người. Hãy thử tưởng tượng thế này nhé. Một dòng sông khổng lồ mang theo hàng tỷ đô la giá trị thanh khoản trong cái thế giới tiền mã hóa này đang chảy êm đềm thì đùng một cái, những con đập bằng bê tông cốt thép được dựng lên. Ý anh là mấy cái quy định kiểm duyệt, lệnh cấm hay là rào cản từ các sàn giao dịch tập trung lớn đúng không? Chuẩn luôn chị. Dòng tiền tự nhiên bị chặn đứng lại. Những dự án mà không chịu tuân thủ theo luật chơi của các ông lớn ấy, bỗng chốc thấy mình bị nhốt trong một cái hồ chứa cạn kiệt dần. Vậy thì câu hỏi đặt ra là dòng tiền đó sẽ đi đâu? Nó chịu chết khô ở đó hay là nó sẽ tự tìm ra một cái mạch nước lầm để tiếp tục tuôn chảy? Thực ra thì đó là một câu hỏi mang tính sống còn đối với rất nhiều hệ sinh thái hiện nay đấy. Kiểu khi mà các cửa ngõ chính thức bị đóng sập lại thì sự chú ý bắt buộc phải đổ dồn vào những nền tảng hạ tầng đang âm thầm đào những cái mạch nước ngầm đó. Chính xác. Và đôi khi nhá, những diễn biến mang tính bước ngoặt nhất lại không nằm ở mấy cái thông cáo báo chí rầm rộ đâu, mà nó ẩn mình dưới những dòng mã lệnh kỹ thuật khô khan kìa. Và đó chính xác là lý do cho chuyến hành trình khám phá sâu của chúng ta ngày hôm nay. Chúng ta đang có trên bàn một bộ tài liệu, phải nói là vô cùng đặc thù. Nó bao gồm những gì vậy anh? Nó bao gồm bản ghi chú phát hành kỹ thuật trên GitHub của nhà phát triển tên là Kushti, công bố vào ngày 9 tháng 7 năm 2026. Cùng với đó là một vài mẩu thông tin khá ngắn gọn trên mạng xã hội X từ tài khoản Ergo Platform kéo dài đến ngày 12 tháng 7. Chỉ vỏn vẹn trong 4 ngày thôi sao? Đúng rồi, chỉ trong 4 ngày. Nhưng mà với những cập nhật tưởng chừng như là khô khan nhất, dự án này đã phác họa ra một lộ trình cực kỳ bullish. Ồ, một sự phát triển đầy triển vọng đấy chứ. Điều khiến cho bộ tài liệu này trở lên đắt giá, theo mình thấy, chính là tính hệ thống của nó. Dù chỉ có 2 sự kiện chính xuất hiện trong chuỗi thời gian này thôi, nhưng chúng đại diện cho 2 mặt của một đồng xu. 2 mặt của một đồng xu, ý chị là... Ý mình là, một mặt là nỗ lực củng cố nền móng kỹ thuật ở cái mức độ sâu nhất, còn mặt kia là việc ngay lập tức mang cái nền móng đó ra ứng dụng vào thực tiễn để giải quyết một bài toán hóc búa của thị trường. Nói chung là không có một chi tiết nào là thừa thãi cả. Ra là vậy. Thế thì chúng ta hãy bắt đầu lật mở mặt đầu tiên của đồng xu đi. Ngày 9 tháng 7, trên GitHub, bản phát hành Ergo Metrics Reference Client phiên bản 6.5.0 RC3 chính thức lộ diện. Đây là phiên bản dành cho DevNet, tức là mạng thử nghiệm của nhà phát triển, đúng không? Đúng rồi. Và điểm nhấn lớn nhất, theo như tài liệu mô tả, là việc họ có rất nhiều cải tiến và sửa lỗi trong lớp mạng ngang hàng, hay còn gọi là P2P layer đấy. Khoan hãy nói đến những thông số khác nhé. Mình muốn dừng lại ở cái P2P layer này một chút. Anh cứ nói đi. Chúng ta nghe cái cụm từ mạng ngang hàng rất nhiều rồi. Nhưng mà ở tầng đáy, cơ chế hoạt động của nó thực sự là gì? Tại sao chỉ một vài bản sửa lỗi ở lớp mạng này lại được họ nhấn mạnh như một cột mốc quan trọng vậy? Mạng lưới nó không phải là một siêu máy tính khổng lồ đâu. Thế nó giống cái gì? Kiểu như là hãy hình dung một căn phòng chứa hàng ngàn người mù đang nếm thử một món ăn. Ồ, một căn phòng toàn người mù nếm đồ ăn. Nghe thú vị đấy. Đúng vậy, họ không thể nhìn thấy nhau, nhưng họ phải liên tục thì thầm, truyền tai nhau về cái hương vị đó, để cuối cùng tất cả đều đi đến đồng ý xem món ăn đó rốt cuộc là gì. Trong blockchain, những người mù đó chính là các node, tức là các điểm nút máy tính độc lập. Hiểu. Vậy cái lớp mạng ngang hàng, cái peer-to-peer layer, chính là cái giao thức thì thầm truyền tin đó sao? Chính xác, trong kỹ thuật người ta gọi nó là Gossip Protocol đấy. Tức là các máy tính phải liên tục báo cáo cho nhau nghe về những giao dịch vừa mới xảy ra. Đúng rồi. Và điều đó giải thích lý do vì sao một cái lỗi nhỏ xíu ở lớp P2P này lại tiềm ẩn một rủi ro thảm họa. Rủi ro thảm họa. Chị có thể nói rõ hơn không? Kiểu như nếu giao thức truyền tin này mà bị trễ, hoặc có lỗi khiến một nửa căn phòng nghe nhầm thông điệp ấy, thì hệ thống sẽ mất đi khả năng đồng thuận. Mạng lưới lúc này bị vỡ làm đôi luôn. Người ta hay gọi đó là network split. Chà, vỡ làm đôi. Tức là một nửa sổ cái thì ghi nhận giao dịch hợp lệ, nửa kia lại cãi lại, phủ nhận giao dịch đó. Chuẩn luôn anh. Đối với một hệ thống tài chính mà xử lý hàng triệu đô la mỗi ngày, sự bất đồng thuận này là cơ hội vàng để các tin tặc thực hiện các cuộc tấn công tiêu tiền 2 lần, hay còn gọi là double spending đấy. Quá nguy hiểm. Do đó, việc họ liên tục tung ra các bản release candidate từ RC2 lên thẳng RC3 chỉ để miệt mài tinh chỉnh, sửa lỗi P2P trên môi trường DevNet, nó cho thấy đội ngũ phát triển đang gần như là ám ảnh với sự an toàn tuyệt đối. Một sự so sánh rất là trực quan và dễ hình dung. Kiểu như một dàn hợp xướng mà không có nhạc trưởng vậy. Mỗi ca sĩ phải tự lắng nghe giọng của người bên cạnh để điều chỉnh nhịp điệu của mình. Đúng, phép ẩn dụ rất hay. Nếu mà hệ thống truyền âm có vấn đề, góc bên trái thì hát nhịp 3-4, góc bên phải lại hát nhịp 4-4, thì toàn bộ bài hát sẽ vỡ nát hết. Họ đang tinh chỉnh lại khả năng lắng nghe của từng ca sĩ trước khi thực sự bước lên sân khấu lớn. Đúng là như vậy. Nhưng mà này, có một điểm nữa trong tài liệu ngày 9 tháng 7 khiến mình thực sự thấy tò mò.
Đó là cái danh sách 9 file tài sản hỗ trợ đa nền tảng. À, 9 file cài đặt đó hả? Vâng. Từ Linux, macOS, Windows cho đến cả các kiến trúc chip cụ thể như là Arch64 hay là x64. Nhìn từ góc độ phân bổ nguồn lực của một dự án nhé, việc tối ưu hóa cho quá nhiều hệ điều hành và cấu trúc phần cứng ngay từ cái giai đoạn đang chạy thử nghiệm này, liệu nó có phải là một sự dàn trải quá mức cần thiết không? Ý mình là, tại sao không chỉ tập trung vào Windows hay Mac cho nhanh đi? Ồ, đó là một câu hỏi phản biện rất thực tế đấy. Nhìn lướt qua thì, đúng là có vẻ như là một sự lãng phí tài nguyên phát triển. Đúng không? Mình cũng nghĩ thế. Nhưng mà anh khoan vội kết luận. Nếu chúng ta xét đến cái mục tiêu tối hậu của họ là sự phi tập trung, thì đây lại là một nước cờ phòng thủ vô cùng sắc bén. Nước cờ phòng thủ sao? Vâng, phi tập trung nó không chỉ là việc anh có nhiều nốt rải rác trên bản đồ địa lý thế giới đâu, mà nó còn là sự đa dạng về phần cứng và hệ điều hành cơ. Chỉ có thể giải thích rõ hơn về cái cơ chế phòng thủ này cho mọi người cùng hiểu được không? Được chứ, hãy thử hình dung một kịch bản thế này. Giả sử một mạng lưới blockchain ưu tiên sự tiện lợi đi, và 90% các node của họ đều chạy trên hệ điều hành Linux, sử dụng nền tảng điện toán đám mây của Amazon Web Service, tức là AWS ấy. Rồi, một kịch bản rất phổ biến hiện nay. Thế điều gì sẽ xảy ra nếu AWS bất ngờ thay đổi chính sách? Hoặc tệ hơn, hệ điều hành Linux đột nhiên xuất hiện một lỗ hổng bảo mật Zero Day chí mạng? Chà, nếu thế thì toàn bộ mạng lưới sẽ tê liệt trong chớp mắt mất. Chính xác, đó chính là điểm yếu chết người của sự đồng nhất. Nên bằng cách tung ra đến 9 định dạng file hỗ trợ, từ cái chiếc máy Mac dùng chip ARM đời mới nhất cho đến những dàn máy chủ x64 cũ rích, Ergo đang xây dựng một cái hệ thống miễn dịch đa tầng. À, ra vậy. Kiểu như kẻ tấn công không thể chỉ dùng một loại vũ khí để đánh sập toàn bộ mạng lưới được, vì cái môi trường vận hành của mạng lưới đó nó không hề đồng nhất. Chuẩn luôn. Việc họ đưa sự đa dạng này vào tận gốc rễ của phiên bản RC3 chính là một lời khẳng định đanh thép rằng kiến trúc của họ được thiết kế để sống sót trước mọi cuộc càn quét đánh vào điểm mù phần cứng. Ồ, giờ thì mình đã hiểu bản chất của cái sự kiện đầu tiên rồi. Những dòng cập nhật khô khan trên GitHub đó thực chất lại là một quá trình đổ bê tông cho một nền móng không thể bị bẻ gãy. Đúng vậy, một nền móng cực kỳ kiên cố. Từ việc đảm bảo các máy tính giao tiếp hoàn hảo qua P2P layer cho đến việc đa dạng hóa phần cứng để chống lại cái rủi ro tập trung. Thế nhưng mà chị thấy đấy, xây một cái móng vững chắc tít dưới lòng đất chỉ để ngắm thì hoàn toàn vô nghĩa đúng không? Tất nhiên rồi, cốt lõi là phải ứng dụng được nó. Việc ứng dụng cái hạ tầng đỏ re sao mới là thứ tạo ra giá trị thực sự. Và đây chính là lúc diễn biến ngày 11 tháng 7 năm 2026 xuất hiện như một cái mảnh ghép khớp nối hoàn hảo vào bức tranh. Đưa cái nền móng đó vào thực chiến. Ý anh là việc ứng dụng Rosen Bridge đúng không? Đúng thế. Trên nền tảng X, tài khoản chính thức đã thông báo rằng Rosen Bridge, tức là cái giải pháp cầu nối của hệ sinh thái này, đã lần đầu tiên thực hiện thành công việc chuyển tài sản Firo sang Ethereum và sang chính mạng lưới Ego. Một bước tiến lớn đấy chứ. Nhưng mà nói thật nhá, khi đọc đến cái chi tiết này, mình có một sự nghi ngờ rất lớn về mặt chiến lược của họ. Ồ, một điểm đáng nghi ngờ sao? Cụ thể là gì vậy anh? Cái vấn đề nằm ở chỗ này. Tại sao lại là Firo? Ý anh là sao cơ? Mọi người đều biết Firo là một dự án sử dụng cơ chế Proof of Work và đặc biệt là nó tập trung vào quyền riêng tư, tức là Privacy Focused. Trong bối cảnh hiện nay, khi mà các sàn giao dịch tập trung, các CEX, đang bị giới chức quản lý toàn cầu soi rét cực kỳ gắt gao, những cái đồng tiền ẩn danh như Firo bị coi như là một quả bom nổ chậm về mặt pháp lý vậy. Áp lực pháp lý là rất lớn. Vậy thì việc Ergo dùng cầu nối của mình để tích hợp một cái tài sản rủi ro như thế vào hệ sinh thái, chẳng phải là đang tự rước họa vào thân sao? Tại sao họ không chọn một cái đồng stablecoin an toàn, khổng lồ nào đó để làm mình ngạnh PR cho dễ? Đó là một sự phản biện cực kỳ sắc sảo đấy thưa anh. Và thực ra, nó chạm đến cái cốt lõi của toàn bộ câu chuyện ngày hôm nay luôn. Thật vậy sao? Đúng thế. Để hiểu tại sao nước đi này không phải là sự liều lĩnh, mà thực chất là một sự định vị chiến lược mang tính bùng nổ, chúng ta cần phân tích cái cơ chế pháp lý đang chi phối các sàn CX. Các sàn giao dịch tập trung hiện tại hoạt động dưới một áp lực khổng lồ của các quy định KYC, tức là nhận biết khách hàng, và AML, chống rửa tiền. Vâng, cái này thì ai từng mở tài khoản sàn cũng biết. Phải xác minh danh tính đủ kiểu. Chuẩn. Khi một tài sản có tính năng bảo mật quyền riêng tư quá cao, các sàn không thể nào truy xuất nguồn gốc dòng tiền một cách dễ dàng được. Nên để tự bảo vệ mình trước án phạt khổng lồ từ chính phủ, các CEX thường chọn cái giải pháp dễ nhất. Đó là gì? Là delist, tức là gỡ bỏ niêm yết luôn các tài sản đó cho xong chuyện. Và khi một đồng coin bị gỡ khỏi các sàn lớn, thì tính thanh khoản của nó coi như bị bóp nghẹt hoàn toàn. Chứ sao nữa, người nắm giữ thì không thể mua bán dễ dàng, dự án thì cạn kiệt dòng tiền để tiếp tục phát triển. Thật là bi đát. Khá là khắc nghiệt đấy. Hàng loạt các dự án Proof of Work lâu đời,
Dù có công nghệ tốt đến mấy và cộng đồng trung thành ra sao, cũng đang dần chết mòn trên một cái hòn đảo cô lập chỉ vì sự phân biệt đối xử này. Và đó chính là lúc Rosenbridge bước vào cuộc chơi. Tức là việc kết nối Firo nó không chỉ là một cái thử nghiệm kỹ thuật ngẫu nhiên. Không hề ngẫu nhiên, nó là minh chứng cho thấy công nghệ cầu nối của Ergo có khả năng giải cứu cái dòng thanh khoản đang bị giam cầm đó. Nhưng mà khoan đã, cơ chế nào cho phép Rosenbridge làm điều đó mà không sợ áp lực pháp lý như các sàn CEX? Phải chăng cái cầu nối này hoạt động theo một nguyên lý hoàn toàn khác biệt? Anh hỏi đúng trọng tâm rồi đấy. Cơ chế hoạt động chính là điều mấu chốt ở đây. Anh xem nhé, các sàn CEX hoạt động như một bên trung gian khổng lồ. Mọi người nạp tiền vào ví của sàn giữ chìa khóa và sàn thực hiện giao dịch ghi nhận trong cái cơ sở dữ liệu nội bộ của họ thôi. Nghĩa là tài sản của mình thực chất nằm trong tay sàn. Đúng, vì họ là tổ chức nắm giữ tài sản, họ bắt buộc phải chịu trách nhiệm pháp lý. Trái lại thì DEX, một cầu nối phi tập trung không hoạt động qua một thực thể trung tâm nào cả. Việc khóa tài sản ở chuỗi Fiero và phát hành tài sản tương ứng trên chuỗi Ethereum hay Ergo. Vâng. Nó được thực hiện hoàn toàn tự động thông qua các hợp đồng thông minh, tức là smart contracts, và được xác thực bởi mạng lưới các nodes. Chính là cái mạng P2P kiên cố mà chúng ta vừa thảo luận mổ xẻ ở phiên bản 6.5.0 RC3 hồi nãy đó. Mọi thứ bắt đầu kết nối lại với nhau rồi. Trời ơi! Anh thấy logic của nó chưa? Có nghĩa là khi không có một công ty hay tổ chức nào đứng ra cầm giữ Firo của người dùng, mà toàn bộ quá trình được xác thực chéo bởi hàng ngàn cái máy tính độc lập chạy trên đủ mọi hệ điều hành đa dạng, thì sẽ không có một vị giám đốc nào để bị triệu tập ra tòa, và cũng chẳng có một cái máy chủ trung tâm nào để mà rút phích cắm được. Hoàn toàn logic phải không? Ergo đang không cố gắng cạnh tranh với các sàn CEX bằng cách xây dựng một cái sàn tập trung đẹp đẽ hơn. Đó là một cuộc chơi chắc chắn thua. Vậy họ đang chơi trò gì? Cái sự bứt phá, cái tính bullish của họ nằm ở việc họ tự định vị mình là một con đường cao tốc ngầm. Trong khi các CEX thì thi nhau lập trạm thu phí và cấm cửa hàng loạt phương tiện, hạ tầng phi tập trung của Ergo lại giang tay đón toàn bộ cái khối lượng giao dịch đang khát khao một lối đi đó. Quá hay! Nó không chỉ là công nghệ nữa, nó là việc thâu tóm toàn bộ một ngách thị trường khổng lồ đang bị bỏ rơi. Chính xác là như vậy. Chà, điều này dẫn chúng ta đi thẳng đến sự kiện cuối cùng trong bộ tài liệu ngày hôm nay, và có lẽ đây cũng là cái chi tiết mang tính tuyên ngôn mạnh mẽ nhất. Dòng trạng thái trên X phải không anh? Vâng, trên X, tài khoản chính thức đã đúc kết hành động làm cầu nối cho Firo bằng một câu nói nguyên văn thế này: Let the liquidity flow with no masters. Hãy để thanh khoản tuôn chảy mà không cần ai làm chủ. Thành thật mà nói nhé, nghe nó giống như một tiếng chuông thách thức hơn là một câu slogan tiếp thị thông thường đấy. Sự lựa chọn từ ngữ của họ rất đáng chú ý. Việc sử dụng từ masters, tức là những người làm chủ, những kẻ kiểm soát, thực sự nói lên rất nhiều điều về triết lý cốt lõi của dự án. Masters ở đây chị đang ám chỉ ai? Masters ở đây chính là các thực thể tập trung, những kẻ có quyền lực gạt cần gạt quyết định xem dự án nào được sống, dự án nào phải chết bằng cách cắt đứt cái nguồn thanh khoản của họ. Nhưng mà hãy nhìn nhận một cách thực tế một chút nhé. Việc vỗ ngực xưng tên bảo rằng tôi không có người kiểm soát là một chuyện, nhưng mà trong một thị trường đầy rẫy rủi ro và các tác nhân độc hại như crypto, việc hoàn toàn từ bỏ vai trò kiểm soát liệu có dẫn đến sự hỗn loạn không? Cơ sở nào để đảm bảo sự tuyên bố này không biến thành một thảm họa tồi tệ? Một câu hỏi rất hay, vì nó buộc chúng ta phải nhìn lại từ đầu đến cuối cái chiến lược này để tìm câu trả lời. Anh để ý nhé, sự kiểm soát nó không hề biến mất. Nó không biến mất sao? Không, nó chỉ chuyển dịch hình thái thôi. Thay vì dựa vào niềm tin đối với một tổ chức, con người, tức là những người có thể bị mua chuộc, bị đe dọa pháp lý, hoặc đơn giản là đưa ra những quyết định sai lầm, thì sự kiểm soát ở đây được giao lại cho toán học và mã lệnh nguồn mở. À, chuyển từ con người sang toán học. Đúng vậy. Đó là lý do vì sao sự kiện ngày 9 tháng 7 và ngày 11 tháng 7 nó không thể tách rời nhau được. Anh chỉ có thể dõng dạc tuyên bố không có người kiểm soát nếu và chỉ nếu cái hệ thống mạng ngang hàng P2P của anh vững như bản thạch. Hợp lý. Nếu mạng lưới P2P yếu ớt, những cái masters ngoài kia, những kẻ muốn triệt tiêu dự án, họ chỉ cần mở một cuộc tấn công mạng quy mô lớn là toàn bộ hệ thống của anh sụp đổ tan tành ngay lập tức. Một sự thật hiển nhiên nhưng mà thật sự rất dễ bị bỏ qua. Chúng ta không thể nào xây dựng tự do tài chính trên một cái móng nhà mục nát được. Vậy ra, việc miệt mài tinh chỉnh bản CRC3 trên DevNet cho từng cái máy Mac, máy Linux, chính là họ đang rèn giũa cái thư vũ khí bảo vệ cho cái triết lý No Masters này. Anh hiểu ý mình rồi đấy. Nó chứng minh rằng những lời tuyên bố trên mạng xã hội không phải là hô hào sáo rỗng để lùa gà, mà nó được bảo chứng bằng chính những dòng mã đang thực sự cày ải dưới nền tảng. Đúng vậy. Và khi chúng ta tổng hợp lại tất cả những dữ kiện này, thông điệp gửi đến những ai đang quan sát sự phát triển của công nghệ blockchain là vô cùng rõ ràng.
Đó là gì thưa chuyên gia? Sự tiến hóa của một hệ sinh thái không phải lúc nào cũng được đo đếm bằng những đợt tăng giá chớp nhoáng hay là dăm ba cái chiến dịch quảng bá có người nổi tiếng tham gia đâu. Sự phát triển bền vững nhất thường diễn ra ở những nơi mà rất ít người để mắt tới. Ý chị là những dòng code khô khan. Chính xác. Kiểu như là tinh chỉnh giao thức giao tiếp, phân tán rủi ro phần cứng và xây dựng các cấu trúc liên chuỗi phi tập trung thực sự. Đó mới là xương sống. Phải thừa nhận là bức tranh toàn cảnh hiện ra từ có 4 ngày thông báo ngắn ngủi này thôi, thực sự cực kỳ ấn tượng. Mọi người hãy cùng nhìn lại một lượt mạch logic mà hệ sinh thái này đang triển khai nhé. Đầu tiên, họ đổ một lớp móng bê tông không thể phá vỡ thông qua cái bản cập nhật Matrix 6.5.0 RC3. Lớp móng đó giải quyết triệt để rủi ro chia cắt màng bằng một giao thức truyền tin ngang hàng P2P hoàn hảo. Đồng thời, họ loại trừ luôn cái điểm mù phần cứng bằng cách hỗ trợ đa dạng mọi hệ điều hành. Một bước đi cực kỳ chắc chắn. Tiếp đó, trên chính cái móng vững chắc ấy, họ dựng lên Rosen Bridge, một công nghệ cầu nối vận hành hoàn toàn tự động qua hợp đồng thông minh. Và cuối cùng, họ biến cây cầu đó thành một cái lối thoát hiểm, giải cứu dòng thanh khoản của Firo đang bị các trạm kiểm soát của sàn tập trung bóp nghẹt. Mọi thứ liên kết với nhau rất chặt chẽ. Từ hạ tầng kỹ thuật dưới đáy cho đến thực thi chiến lược trên bề mặt, mọi thứ đều phục vụ chung một mục tiêu duy nhất. Đó là bảo vệ dòng chảy tự do của giá trị. Một sự liên kết mạch lạc và đầy tính thực dụng. Nó không chỉ mở ra cơ hội sinh tồn cho những dự án đang bị kiểm duyệt, mà thực chất nó còn tạo ra một sức mạnh nội tại cực kỳ lớn cho chính nền tảng cung cấp giải pháp đó. Mình đồng ý. Khối lượng giao lịch luân chuyển qua cái cầu nối phi tập trung này chắc chắn sẽ là dòng máu nuôi dưỡng toàn bộ hệ sinh thái đó trong dài hạn. Đúng là một nước cờ cực kỳ sâu sắc. Dạ vâng. Và trước khi chúng ta khép lại chuyến hành trình lặn sâu vào bộ tài liệu ngày hôm nay, có một suy nghĩ nảy lên trong đầu mình mà mình nghĩ mọi người cũng nên ngẫm nghĩ một chút. Suy nghĩ gì vậy anh? Ngày hôm nay, chúng ta thấy cầu nối phi tập trung này giải cứu Firo, một dự án Proof of Work ẩn danh có thể coi là một ngách khá hẹp trong thị trường. Nhưng mà thế giới đang thay đổi với tốc độ chóng mặt, và những áp lực kiểm duyệt từ hệ thống tài chính truyền thống liền không gian kỹ thuật số đang ngày càng trở nên ngột ngạt hơn. Thực tế là nó đang xảy ra mỗi ngày. Vậy hãy thử đặt ra câu hỏi. Chuyện gì sẽ xảy ra vào ngày mai khi những dự án khổng lồ, những tài sản mang tính chính lưu hơn cũng bất ngờ bị liệt vào danh sách kiểm duyệt và bị các cổng giao dịch lớn quay lưng? Một viễn cảnh khá là đáng sợ đấy. Đúng. Khi cơn bão đó ập đến và hàng tỷ đô la thanh khoản hoảng loạn tìm kiếm một bến đỗ an toàn, liệu cái mạng lưới hạ tầng không có người kiểm soát đã được rèn giũa cực kỳ kỹ lưỡng ngày hôm nay có trở thành lựa chọn duy nhất còn lại hay không? Nếu cái viễn cảnh đó xảy ra, quy mô của hệ sinh thái đang âm thầm xây dựng mạch nước ngầm này sẽ thực sự vươn tới mức độ nào? Đó là một mảnh ghép vô cùng thú vị dành cho mỗi người tự khám phá và tìm ra câu trả lời cho riêng mình. Cảm ơn sự đồng hành của mọi người trong suốt buổi thảo luận và hẹn gặp lại trong những hành trình giải mã tiếp theo.